Xin chào các bạn đang đến với Yến Podcast. Hôm nay là ngày 21 tháng 12 âm lịch, tức là chỉ còn 2 ngày nữa, một ngày nữa thôi chứ nhỉ, là chúng ta sẽ đến ngày ông Công ông Táo, ngày tiễn Táo Quân về chầu Ngọc Hoàng. Vào ngày này gia đình các bạn thường làm những gì? Thực ra trước đây mỗi khi nhắc đến ông Công ông Táo thì mình chỉ nhớ đến việc được đi thả cá phóng sinh. Còn nhắc đến Táo Quân thì sẽ nghĩ ngay đến chương trình Táo Quân phát sóng trên đài truyền hình vào mỗi đêm 30 Tết. Sau khi lập gia đình rồi thì được mẹ giao cho nhiệm vụ đi mua mũ mão, vàng mã để mẹ cúng, chứ cũng chưa biết nhiều về ngày lễ này. Vậy hôm nay chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu nhiều hơn về ngày 23 tháng Chạp này nhé. Theo truyền thống dân gian Việt Nam, ngày đưa ông Công ông Táo về trời là ngày 23 tháng Chạp hàng năm, tức vào ngày 23 tháng 12 âm lịch. Lễ cúng ông Công ông Táo là một trong những lễ cúng quan trọng trong dịp trước Tết Nguyên đán. Táo Quân trong tín ngưỡng dân gian Việt Nam có nguồn gốc từ 3 vị thần Thổ Công, Thổ Địa, Thổ Kỳ của Lão giáo Trung Quốc, nhưng được Việt hóa thành sự tích hai ông một bà, bao gồm 3 vị thần đất, vị thần nhà, vị thần bếp núc. Vì vậy, người dân vẫn quen gọi chung là Táo Quân hoặc ông Táo. Sự tích kể rằng Thị Nhi có chồng là Trọng Cao, tuy ăn ở mặn nồng tha thiết với nhau nhưng mãi không có con. Vì vậy dần dà Trọng Cao hay kiếm chuyện dằn vặt vợ. Một lần chỉ vì một chuyện nhỏ, Cao gây thành chuyện lớn, đánh Thị Nhi và đuổi đi. Nhi bỏ nhà, lang thang đến một xứ khác và gặp được Phạm Lang. Hai người phải lòng nhau và kết thành vợ chồng. Vì phần Trọng Cao, sau khi nguôi giận thì ân hận về hành động của mình nên đã lên đường tìm kiếm vợ. Sau nhiều ngày tìm kiếm, hết gạo hết tiền, Trọng Cao phải làm kẻ ăn xin dọc đường. Tình cờ Trọng Cao tìm xin ăn đúng nhà của Thị Nhi đúng lúc Phạm Lang đi vắng. Nhi nhận ra người hành khất là người chồng cũ nên mời vào nhà nấu cơm tiếp đãi. Đúng lúc đó Phạm Lang trở về, vì sợ chồng nghi oan nên Thị Nhi bèn giấu Cao dưới đống dạ sau vườn. Chẳng may đêm ấy Phạm Lang nổi lửa đốt đống dạ để lấy tro bón ruộng. Thấy lửa cháy, Nhi hốt hoảng lò mình vào để cứu chồng cũ ra. Thấy vợ mình nhảy vào đống lửa, Phạm Lang thương vợ cũng nhảy theo khiến cả ba đều chết trong đám lửa. Cảm động trước tình nghĩa của ba người nên Ngọc Hoàng đã phong cho làm vua bếp. Theo đó người chồng mới là Thổ Công trông coi việc trong bếp, người chồng cũ là Thổ Địa trông coi việc trong nhà, còn người vợ là Thổ Kỳ phụ trách trông coi việc chợ búa. Theo sự tích dân gian Việt Nam, hàng năm vào ngày 23 tháng Chạp là ngày Táo Quân sẽ cưỡi cá chép bay về trời để báo cáo mọi việc lớn nhỏ xảy ra trong gia đình với Ngọc Hoàng. Rồi vào đêm giao thừa thì Táo Quân mới trở lại hạ giới để tiếp tục thực hiện công việc trông coi bếp lửa cho gia đình. Người dân tin rằng ông Táo không chỉ là vị thần cai quản mọi hoạt động của gia chủ, mang đến nhiều điều may mắn mà còn ngăn cản sự xâm nhập của ma quỷ vào thổ cư, giữ bình yên cho mọi người trong nhà. Vì thế vào ngày này các gia đình Việt sẽ thường làm mâm cơm để đưa ông Công ông Táo lên chầu trời. Mâm cỗ cúng ông Công ông Táo sẽ gồm có 3 bộ mã, 2 bộ đàn ông tượng trưng cho 2 táo ông và 1 bộ đàn bà tượng trưng cho táo bà. Lễ vật cúng ông Táo gồm mũ ông Công 3 chiếc, 2 mũ đàn ông và 1 mũ đàn bà. Chiếc mũ dành cho các ông Táo thì có 2 cánh chuồn, mũ dành cho táo bà thì không có cánh chuồn. Những mũ này được trang trí với các gương nhỏ hình tròn lóng lánh và những dây kim tuyến màu sắc sặc sỡ. Hương, đèn nến, lọ hoa tươi, đĩa ngũ quả tươi, 3 bộ mũ áo, hia 2 Táo Quân cùng tiền vàng. Những đồ vàng mã như mũ, áo, hia và một số vàng thoi bằng giấy sẽ được đốt đi sau lễ cúng ông Táo vào ngày 23 tháng Chạp. Trong truyền thuyết, cá chép là phương tiện duy nhất có thể đưa Táo Quân về trời. Bởi thế vào ngày này, sau khi làm lễ xong, các gia đình đều cúng con cá chép rồi đem ra sông hay ra ao thả, ngụ ý cá hóa long, nghĩa là cá sẽ hóa rồng, vượt vũ môn, làm phương tiện cho Táo Quân cưỡi về trời. Bởi thế cứ đến ngày Tết ông Công ông Táo là người Việt lại làm lễ cúng cá chép. Người dân thường chuẩn bị 1 đôi hoặc 3 con cá chép sống, thả trong chậu nước cúng cùng các đồ lễ khác. Sau khi cúng xong sẽ đem thả ở sông, ao, hồ, nghĩa là phóng sinh để đưa ông Táo về trời. Phóng sinh cá chép ngày Tết ông Công ông Táo không chỉ là một nét đẹp văn hóa, đồng thời còn thể hiện sự từ bi quý báu của người Việt Nam. Và trên đây là một số thông tin về ngày ông Công ông Táo. Tuy nhiên ở mỗi khu vực sẽ có những phong tục và cách thức cúng ông Táo khác nhau.
Hãy chia sẻ với tôi về cách thức cúng ông Táo ở khu vực của bạn dưới phần bình luận nhé. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.